如此，到时间了，不信并天。Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, Hoắc Vũ Hạo đã giành chiến thắng một cách ngoạn mục, khiến khán giả và đám tà hồn sư của Thánh Linh Giáo vô cùng kinh hãi. Sau khi nhận được phần thưởng hậu hĩnh của giải đấu, thì phó giáo chủ Thánh Linh Giáo đã liền tiếp cận Hoắc Vũ Hạo. Nàng ta tự nhận mình là một tà hồn sư siêu cấp đấu la với vũ hồn tà Phượng Hoàng. Với giọng nói vẫn nhẹ nhàng nhưng đầy mị lực, nữ nhân này đã tiết lộ một bí mật động trời rằng nàng ta và Hoắc Vũ Hạo là cùng một loại người. Thậm chí, nữ nhân kia còn khẳng định Hoắc Vũ Hạo chính là thánh tử mà Thánh Linh Giáo hằng tìm kiếm, đồng thời là người sẽ mang lại sự hưng thịnh và thống trị đại lục. Những lời dụ dỗ đầy quyền lực này đã khiến tim Hoắc Vũ Hạo không khỏi loạn nhịp, nhưng kịch tính chưa dừng lại ở đó. Đúng lúc này, phó giáo chủ Thánh Linh Giáo dường như cảm nhận được điều gì đó bất thường từ phía nội thành. Mặt đất bắt đầu rung chuyển nhẹ và rồi một thảm họa kinh hoàng đã ập đến, một tiếng nổ long trời lở đất vang lên, phá tan bầu không khí tĩnh lặng, hàng loạt công trình kiến trúc trong thành Minh Đô sụp đổ. Mặt đất gầm thét, dâng trào và một đám mây hình nấm khổng lồ, biểu tượng của sự hủy diệt đã bay lên bầu trời. Sức ép và sóng xung kích lan tỏa với tốc độ chóng mặt, càn quét 1/3 diện tích của thành phố lớn nhất đại lục. Khung cảnh lúc này chẳng khác nào địa ngục trần gian. Chứng kiến một màn này, Hoắc Vũ Hạo, người đứng sau mọi chuyện cũng không thể ngờ được hậu quả lại khủng khiếp đến vậy. Hóa ra, chính anh chàng đã kích hoạt một vụ nổ kinh hoàng bằng việc sử dụng lượng lớn hồn đạo khí được giấu kín. Trong lúc thành phố chìm trong hỗn loạn, một bóng người bí ẩn đã xuất hiện cứu Hoắc Vũ Hạo và Hóa Thái Đầu khỏi cơn bão lửa. Hóa ra, đó chính là Huyền Lão. Ông đã vô cùng sốc và đau xót trước sự tàn phá khủng khiếp này, nhưng cũng kịp thời cảnh báo Hoắc Vũ Hạo phải giữ kín bí mật về vai trò của mình trong vụ nổ. Mà vụ nổ kinh hoàng ngày hôm nay đã trở thành một huyền thoại. Sau này, nó được biết đến với cái tên Nhật Nguyệt Vô Quang Đại Bạo Tạc vì đã gây ra tổn thất vô cùng lớn về nhân mạng và vật chất cho đế quốc Nhật Nguyệt. Tuy nhiên, một điều không ai ngờ tới, nó đã vô tình trì hoãn bước chân xâm lược của Nhật Nguyệt đế quốc đối với đấu la đại lục. Hoắc Vũ Hạo, từ một người tham gia giải đấu, đã trở thành người tạo ra vụ nổ có sức tàn phá lớn nhất trong lịch sử loài người. Về sau, danh xưng Tu La Chi Đồng của hắn, sở dĩ có hai chữ Tu La cũng chính bởi ngày hôm nay mà ra. Không chỉ Hoắc Vũ Hạo mà cả những người thuộc đường môn tham gia vào kế hoạch này cũng đều bàng hoàng, không dám tin vào những gì mình đã gây ra. Trong khi đó, các thế lực khác như đế quốc Tinh La và đế quốc Thiên Hồn, những kẻ vốn đang âm thầm chuẩn bị đối phó với đế quốc Nhật Nguyệt cũng phải kinh ngạc tột độ trước sức mạnh hủy diệt này. Về phía đế quốc Nhật Nguyệt, Hoàng cung dù không bị phá hủy hoàn toàn, nhưng những tổn thất về nhân lực và vật chất là không thể đong đếm. Đặc biệt, sự biến mất của học viên Nhật Nguyệt Hoàng gia Hồn Đạo Sư và Minh Đức Đường, hai trụ cột quan trọng trong nghiên cứu và phát triển hồn đạo khí của đế quốc, đã giáng một đòn nặng nề vào tham vọng xâm lược của họ. Khi chứng kiến cảnh tượng Minh Đô bị tàn phá, Từ Thiên Nhiên cũng không tránh khỏi sự bàng hoàng. Khuôn mặt hắn trắng bệch, cho thấy sự kinh hãi và có lẽ cả sự bất lực trước thảm họa vượt ngoài sức tưởng tượng. Hắn đau đớn không chỉ vì những tổn thất về vật chất mà còn vì sự sụp đổ của những kế hoạch xâm lược mà hắn đã dày công xây dựng. Tuy nhiên, khi nghe tin hoàng đế đã băng hà trong thảm kịch này thì hắn nhanh chóng nhận ra cơ hội từ trong nghịch cảnh. Phụ thân thiệt mạng đồng nghĩa với việc Từ Thiên Nhiên sẽ lên ngôi và củng cố địa vị. Cố gắng che đi sự phấn khích trong lòng, hắn giả vờ khóc than thật lớn cho phụ hoàng của mình. Đúng lúc này, trên bầu trời xuất hiện những bóng người, đó là nhóm tà hồn sư của Thánh Linh Giáo. Họ đang vui mừng trước sự hủy diệt và nguồn năng lượng oán niệm cũng như linh hồn lực khổng lồ mà nó tạo ra. Trong khi đó, học viện Sử Lai Khắc bắt đầu di chuyển về phía Tây dưới sự dẫn dắt của Huyền Lão. Khi an toàn rút về Tây Sơn, Hoắc Vũ Hạo dũng cảm đứng ra nhận trách nhiệm về vụ nổ vừa rồi, khiến Huyền Lão không khỏi bàng hoàng và lo lắng cho những người dân vô tội. Nhưng ngay lập tức, Vương Đông Nhi đã lên tiếng bảo vệ người mình yêu. Nàng khẳng định hành động này là cần thiết để ngăn chặn những thảm họa lớn hơn trong tương lai. Không chỉ có nàng, Phương Thu Nhi và Tiêu Tiêu cũng đồng lòng chia sẻ trách nhiệm. Trong khoảnh khắc căng thẳng, đại sư huynh Bối Bối đã bất ngờ gánh tim, nhận hết mọi tội lỗi về mình và xin bị khai trừ để bảo vệ các sư đệ muội. Hắn nói rằng đạo diễn đứng sau thảm kịch này không ai khác chính là Đường Môn, với bộ não Hoắc Vũ Hạo cùng bộ ba nữ quái Phương Đông Nhi, Phương Thu Nhi và Tiêu Tiêu trực tiếp thi công. Cuối cùng, Huyền Lão đã tin tưởng học trò của mình và ra lệnh tiếp tục hành trình. Mọi người đã có những phân tích về mức độ thiệt hại và dù Hoắc Vũ Hạo cảm thấy có lỗi, anh vẫn không hối hận về hành động của mình. Liệu rằng tiếp theo đây, quyết định mạo hiểm này có thực sự mang lại lợi thế cho họ trong cuộc chiến chống lại đế quốc Nhật Nguyệt hay không? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn!